Mời các em đến với tiết học ngày hôm nay. Sau chúng ta vào bài 3 chúng ta sẽ chữa cái bài tập nha. Các em đã chữa bài tập làm bài tập rồi đúng không nhỉ? Ta sẽ chữa chữa bài tập. Giờ tách ra này. Bài 1.41 xin lỗi 1.14 này. Hình học và hiểu này. Hai đa thức về vị nha. Không trưởng đúng không? Đơn giản này. Bước thứ nhất ta viết lại là thức V cộng V này. Ở đây ta đóng mở ngoặc một này, V này, V cộng V V hai vì chúng ta nhận thấy là này hai biểu này trước hoặc hai biểu này dấu trừ để dấu cộng bằng không nên khi bỏ ta chỉ bình thường mà không đổi dấu các hạng tử này sẽ như ở trong này ta viết lại các này thay đổi tương cộng và nên là khi bỏ dấu ngoặc thì dấu không thay đổi trừ cộng cộng thì đây thì ta làm gì tiếp theo nhé các em. Đây chúng ta sẽ thấy là xét xem hai đa thức này có những cộng mà hai đa thức hạng tử đồng dạng ta sẽ sử dụng chất giao hoán kết hợp nhau này. Xét xem hạng tử này x bình y từ đồng dạng x mũ 3 này có hai hạng tử nhau trừ x y bình cộng x y bình đây hạng tử đồng dạng 3 là to từ đồng dạng là 6 nhóm lại với nhau từ cùng là hệ số không có biến gọi là đồng dạng trừ x y thì không phải. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện như sau. Đây các em nhìn đây là trên nhóm này. Ở đây chúng ta sẽ nhóm 3 dương 3 dương x mũ 3 và x 3 chúng ta sẽ chất giao hoán này là nhóm lại với nhau này theo này đây dấu của chúng đây. Nhóm x bình x y bình nhóm x y bình thì đây nhóm chú ý cái chỗ nhóm này đối với hai hạng tử nhóm mà đằng trước có dấu trừ nên phải đổi dấu các hạng tử trong ngoặc và nhóm lại. Nhóm đặt trước dấu trừ khi nhóm đặt dấu hoặc là trước dấu trừ đổi dấu các số hạng trong âm 6 này đây 3 này trước có dấu cộng nên là không đổi dấu gì cả vẫn là chữ 6 còn cái chữ y không hạn nào ta viết lại được chưa cho nó hiểu thế nào. Ta hiểu nhóm này giao hoán này hoán đổi nhóm nếu nó theo dấu của chúng này chủ thực chất giao hoán kết hợp nhóm các đồng dạng cái đồng dạng là
biến một bậc. Ta thấy là x bình y không có hạng tử nào viết lại x3 cộng x3 ở đây chúng ta hiểu đây là có hệ số, ta hiểu hệ số là 1 cộng hai hai hạng tử đồng dạng, ta cộng các hệ số 1 với 1 là 2, nhưng chúng ta không biết cái hệ số, ta hiểu ngầm, nhưng chúng ta không biết ta hiểu ngầm nó là hệ số là 1. Tuy nhiên chúng ta phải cộng là hệ số là 1 vì là chưa có dấu cộng, nếu chưa có dấu trừ thì hệ số là 1. Như vậy là 1, 2 nha. Hệ số không biết ta hiểu ngầm nó là số 1 đằng trước. Nếu là số không có dấu trừ đằng trước thì ta hiểu hệ số không biết hệ số của biến, ta hiểu hệ số của biến là 1, hay là 1 bằng 1 nha. Tiếp theo bây giờ bên này tương tự, ở đây không biết hệ số biến, ta hiểu hệ số là 1, còn trừ x y bình ta hiểu hệ số là âm 1. Như vậy đây trừ hai hệ số cho nhau, 1 trừ 1, ta sẽ viết được 1 trừ 1 bằng gì? 1 trừ 1 là bằng 0, như vậy chỗ này là 0. 3 trừ 6 là âm 3. Bên đây, đây còn đúng một cái nữa là trừ cái kia, trừ y, trừ cái y. Giải thích thêm về cái chỗ này nha. Giải thích trên đây này, trừ này là y bình trừ y. Vì chúng ta nhóm đưa hai hạng tử vào trong ngoặc dấu trừ nên ta phải đổi dấu, để nó là cộng là trừ y bình. Bây giờ cứ để ta thực hiện trong ngoặc, ta không hỏi ngoặc thì sẽ tính sau này. Chúng ta có hệ số là 1 này, đây là trừ đi nhau, biên biến chung, ở đây chúng ta sẽ được là trừ 0 trừ 1 0 y bình, và 0 không nhân với số nào cũng bằng 0, trừ 0, chỗ này cả bằng là trừ 0, trừ 0 bằng 0, nên đây là hết, để trực tiếp hết. 3 trừ 6, 3 trừ 6 là âm 3, viết lại trừ y. Em đã rõ chỗ này chưa nha? Rất nhiều em sẽ hay bị chỗ này. Tiếp tục ta chuyển sang bài số tiếp theo là phép hiệu nha. Hiệu cứ như vậy thì chúng ta sẽ phải gì? Bước một, đặt hiệu này, chúng ta đặt các k, p và q ở trong, vì là trừ trừ nha, bây giờ là cộng, đây là trừ, phải đặt như thế này, rất là đúng, phép trừ hay đặt trước, sau đó mới phá ngoặc. Ngoặc thứ nhất thì đặt trước không dấu trừ, phá ngoặc như thế này, các dấu giữ nguyên dấu của chúng này là cộng, cộng, trừ, cộng và nguyên, nhưng đến đa thức trừ, đa thức bị trừ là p, đa thức trừ là bị đang chưa có dấu trừ, nên khi bỏ dấu ngoặc này, đổi dấu các hạng trong dương. Đây nha, đây là dương 3x này thành âm 3x, dương x y bình thành âm x y bình, âm x y thành cộng x y, và trừ 6 thành cộng 6, chưa? Tương tự ta cũng sẽ nhóm thôi, nhóm các hạng dạng như vừa nãy thầy đã hướng dẫn. Thầy chỉ hướng dẫn nốt bài này lẽ ra thì thầy chỉ làm mẫu một lần thôi, em nào không chú ý và không cố gắng thì thầy chịu. Thì rất mất thời gian thì các bạn khác sẽ học được. Và cái đây ta chọn cái x bình y này,
chúng ta thấy là không có xét là ta không có lại thôi, ta lại thấy và cái nhóm là x mũ 3 trừ x mũ 3 đồng dạng nhóm này, khi nhóm nhớ mang theo dấu trúng này, trừ x mũ 3 này, đây x 3 nhé, đây trừ x y bình, đây x bình, nhóm trừ x y bình, ta đặt chỉ giao hoán vị trí thôi, nhưng bởi vì ta sẽ đặt dấu trừ được trước dấu trừ trong ngoặc đi, dấu này sẽ là cộng. Và cách khác các em để làm như sau, trừ ta không muốn đưa vào trong ngoặc, trừ nó như thế này được, có hai cách đưa trong ngoặc, không muốn đưa trong ngoặc chọn này, giống như cộng hai số âm, 2 âm 3 cộng âm 2 cộng âm 3 thì bằng âm 5. Dấu ở đây hai hàng từ này đồng dạng vì có biến đấy ghi bình đi, và chúng ta có hệ số ở đây sẽ là âm 1. Vậy âm 1 cộng với âm 1, ta lấy âm 1 cộng với âm 1 và x y bình, âm 1 với âm 1 cùng dấu cộng lại dấu trùng là cách làm. Còn cách ở đây là cách đưa vào trong ngoặc dấu đằng trước có dấu trừ, thì khi đưa vào hoặc bỏ ngoặc đều phải đổi dấu nha. Nó đang âm đằng trước có dấu trừ, khi đưa vào trong ngoặc dấu. Đây là ở bên đây thì cộng x y bình cộng x y bình cộng trong ngoặc nha, thì chúng ta thấy là hệ số không biết nên ta hiểu là đằng trước không có dấu trừ, nếu là hệ số nó sẽ là dương 1, 1 cộng, ta lấy 1 cộng hệ số này và viết biến chung, vậy là bằng 2 x y bình. Như vậy trong ngoặc để bằng 2 x y bình, 2 x y bình đằng trước dấu trừ, đằng trước có dấu trừ, chưa có dấu trừ, vậy thì nó là trừ 2 kỳ bình. Vậy kết quả nó là bằng trừ 2 kỳ bình. Hai cách làm khác nhau thì cho kết quả khác nhau. Tiếp theo chúng ta sẽ có nhóm gì nữa nào? Nhóm 3 và 6 cùng là cộng, lúc này là cộng hết rồi, 3 là dương 3 cộng 6 9. Viết lại x y đồng dạng viết lại. Như vậy được là 9, cái chỗ này ở đây để bằng 9 cộng x y bình. Đây. Vậy thì đã giải thích rất chi tiết rồi đúng không nhỉ? Hãy số 14 sách giáo khoa trang 16 nha. Viên viên là bé hay không? Ta chuyển sang bài số 15. Tiếp tục sang bài 1.15 sách giáo khoa trang 16, rút gọn biểu thức này. Thế ra ta thấy có 3 biểu thức trong ngoặc, ta chỉ được phá ngoặc thôi. Để rút gọn chúng ta bắt buộc phải phá ngoặc. Đấy là cái tư duy giải toán của chúng ta, là quen cách làm rồi rút gọn biểu thức. Thường là phải bỏ dấu ngoặc, nhưng nếu như có thừa số ở bên ngoài những cái ngoặc tròn này, ta phải nhân thừa số vào đây thì mới phá ngoặc được, đúng không? Nếu như không có còn bỏ ngoặc thì bỏ dấu ngoặc, phá ngoặc cái bỏ ngoặc ấy, ta gọi là bỏ dấu ngoặc đi, không gọi là phá nữa. Bỏ dấu ngoặc thì nghi đằng trước có dấu trừ thì đổi dấu, còn dấu không có dấu trừ thì chúng ta giữ nguyên dấu thôi. Phần này thầy sẽ đi nhanh, bài này nó rất dễ. Ta bỏ cái dấu ngoặc đằng trước có dấu cộng nên giữ nguyên dấu các số hạng như này, dấu của x y đồng đều không thay đổi, 2 cộng z trừ x. Trên đây thì chúng ta thêm một bước, nếu chưa hiểu thì thêm một bước nữa là thuật nhóm. Chúng ta sẽ nhóm các hạng từ đây, x trừ x này cộng với gì âm y cộng y nhá. Bây giờ thành nhóm kiểu này y cộng y cộng với này âm z cộng z. Bây giờ cộng
ở đây hệ số này ta hiểu hệ số đây là 1 và âm 1, đây là âm 1 và âm 1, và đây là dương 1, đây là âm 1 và đây là dương 1. Chúng ta cộng trừ các hệ số này, 1 trừ 1 x cộng âm 1 cộng 1 cộng âm 1 cộng 1 z, đúng không? Vậy đây là 0 bằng này 0x cộng 0y âm với âm, hai số đối nhau tổng bằng 0 này. Đây cũng thế, cộng với 0z tất cả bằng 0 cộng 0 cộng 0, ba số 0 hết 0 0 0. Vậy kết quả cuối cùng bằng 0. Đây. Kết quả cuối cùng bằng 0 chưa? Đấy là ba số ý B, ý A này, ý B này. Tương tự chúng ta cũng bỏ dấu ngoặc là chưa có dấu trừ cộng hết nên là có giữ nguyên cách làm tương tự. Chúng ta cũng sẽ lần lượt nhóm này. Thấy mấy cái bài đầu này sẽ lại chi tiết một chút. Nhóm 2x với lại trừ 3x đây. Nhóm các hạng tử đồng dạng có cùng phần biến là hai hạng tử đồng dạng. Nhóm là với nhau. Tiếp tục trừ 3y 3y cộng 2y cộng đằng trước có dấu ở đây đưa vào trong ngoặc, đằng trước có dấu trừ để đổi dấu cả từ trong ngoặc này. 2y thì đâm 2y cộng, tiếp tục z cũng có dấu trừ trong ngoặc. Ở đây nó đang cộng, đưa vào trong ngoặc thì ta sẽ viết thành dấu trừ. Cái chỗ này các em hiểu nhá. Đặt vào trong dấu, đằng trước có dấu trừ đây này, thì khi đưa vào trong ngoặc ta đổi dấu các hạng tử còn lại. Như vậy chúng ta lần lượt nhóm ba cái hạng tử lại như trong đây này. Như vậy cộng trừ các hạng tử đồng dạng, ta cộng trừ các hệ số ra đây 2 trừ 3 này, trừ đi 3 trừ 2 y cộng trừ các hệ số bằng 3 trừ 2 z, đúng không? 3 trừ 2 z. Như vậy bằng là âm 1x. Đây là 1 bằng 1, trẻ trong này bằng 1 nhé. 1 trong này trước cái dấu trừ thì âm 1y. Đây cũng là bằng 1, kết quả bằng 1 này, 3 trừ 2 là 1. Nhưng trước cái dấu trừ để âm 1z. Chúng ta cũng ước rồi đúng không? Bằng rồi. Âm 1x x là âm 1y là viết trừ y, âm 1z là viết trừ z. Đấy, kết quả cuối cùng rất dễ đúng không? Tiếp tục kỹ này nhé. Chúng ta có tìm đa thức m biết là m trừ đi 5x bình trừ cộng xyz bằng xy cộng 2x bình trừ 3xyz cộng 5. Để m là đa thức bị trừ đi, đây gọi là đa thức trừ, và đây là hiệu đa thức hiệu. Ta hiểu đây là m này, n v là đây đó. Không cần đặt tên được, biết bây giờ người ta đi tìm m chưa biết là bao nhiêu. Mà giống như đã được học đa thức ở dưới chúng ta tìm số bị trừ, chúng ta có a trừ b bằng c. Vậy muốn tìm a là số bị trừ, a là số bị trừ thì ta lấy c cộng với b. Đấy. Tương tự như vậy, cách làm tương tự chúng ta cũng sẽ làm tương tự sau. Bỏ cái dấu suy ra đi, không dùng dấu suy ra. Ta lấy cái bên phải này, đây là đa thức hiệu cộng với cái đa thức này. Đấy. Cộng, nhưng ở đây các em thấy là dấu nó thay đổi này. Dấu đây là âm 5x chuyển sang bên phải, người hiểu là chuyển với đổi dấu thôi. Nó cộng này, đây là trừ b nhé, đúng không? Đây nhìn bên này, a trừ b bằng c, đúng không? Số tìm số bị trừ thì c cộng bằng tìm số bị trừ bằng số hiệu cộng với số trừ, nhưng mà cộng đấy dấu nó lại đổi, đúng không? Đang trừ b thành cộng b, tương tự như vậy đây. Ta lấy âm 5 bình
5x, 5x bình thì dương 5 bình cộng bình. Còn trừ x bình thì dương cộng x bình thì trừ x bình. Đấy nhá, theo quy tắc này nhá. Trừ này cộng với số đối này. Cộng với đa thức, gọi là thức đối này. Thế rồi đến đây chúng ta tiếp tục thực hiện đó là xem có hạng tử đồng dạng nào không, ta nhóm xét từ hạng tử một ta thấy là hạng tử nhất này không có hạng tử đồng dạng, chỉ có này 2x bình và 5x bình có hạng tử đồng dạng. Tiếp tục đơn giản là có phần biến giống nhau, đây cũng có phần biến giống nhau, như vậy đây âm 3x bình và trừ x bình là các đồng tử đồng dạng. Chúng ta sẽ nhóm lại này. Tương tự như thế thầy sẽ nhóm bằng m thế bằng nhá, viết lại x y vì không có hạng tử đồng dạng, cộng chúng ta nhóm 2x bình cộng với 5, nhớ là nhóm này mang theo dấu của chúng này. Tiếp tục trừ đi 3, 3 x y z, nhóm này trừ x y z, nhóm hai hàng này. Nhưng mà đặt tới chưa có dấu trừ ta đưa vào trong ngoặc thì chúng ta sẽ đồng thời đổi dấu. Và 5 không có hạng tử đồng dạng, đúng không? Chúng ta viết nó vẫn là dấu dương thôi. Rồi cộng vào bây giờ đến đây thì dễ dàng rồi, thì sẽ không làm không làm chi tiết nữa. X y này, đây là 2 dương này, 7x y bình này cộng với số này. Còn cái này là bao nhiêu? 4 này, lần trước có dấu trừ thì âm 4 x y z cộng 5. Đấy, kết quả phần này các em xem lại nếu không hiểu, mà thầy đã giải thích chi tiết rồi nha, nếu không hiểu thì xem đi xem lại nha. Cộng tiếp theo phần vận dụng chúng ta nâng cao một chút, cho hai đa thức A và B tìm các đa thức tổng A cộng B và A trừ B, rồi tính giá trị của đa thức A và A cộng B tại các giá trị của biến đã cho x bằng 0,5, y bằng âm 2 và z bằng 1, đúng không? Thế nên ta sẽ làm cộng này, phần này thầy sẽ chuyển nhanh thôi. Đã học được cái phần nâng này thì cũng không nâng cao so với phần trên cũng tương tự, cho nên thầy sẽ không đi giảng chi tiết nữa, so sánh kết quả cách trình bày thôi. Kết quả đối với cộng hai đa thức thì chúng ta bỏ dấu ngoặc này, rồi nhóm các hạng tử đồng dạng cộng trừ hệ số này, cùng dấu cộng lại mức độ chung. Trái dấu thì trừ từ số lớn trừ số nhỏ bằng dấu của số lớn hơn này. Và kết quả cuối cùng A cộng B sẽ được là 6x y z trừ x cộng 1, đúng không? Còn A trừ B chúng ta làm tương tự, bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu trừ. Đối với đa thức bị đa thức trừ thì đổi dấu các hạng tử trong ngoặc đi. Đấy, khi bỏ dấu ngoặc thì được trừ này, cộng 2y và trừ x cộng 4, sau đó nhóm tương tự ta cũng có kết quả được là 4x bình y trừ 3x cộng 9. Rồi, đấy là y A. Các em sẽ tự làm ra nháp. Y B thay các giá trị của các biến này, x bằng 0,5, y bằng âm 2 và z bằng 1 vào dạng A ta có này. Chúng ta sẽ viết lại cái đa thức, nhớ lại đa thức ở đây như thế này thiếu này. Được rồi, thầy sẽ viết lại đa thức này một chút. Đây B đây, đây cộng B, cộng B bằng, rồi và đây là chữ B chữ khoản chữ B. Rồi để chúng ta sẽ nhìn này, tiếp tục ở đây nhóm này 6 có nhầm lẫn không nhỉ? Thế nào? Có lẫn không ấy?
số này 3y và y là 6y, đúng rồi. Trừ x, đúng rồi, cái này trừ x còn trừ x này còn 1, đúng. Cái này trừ, vậy này cái này hết này, cái này trái dấu mà khi bỏ thẳng ngoặc, cái này sẽ cộng là 4 x y bình. Đó. Trừ 3 và cộng 9, đúng không? Rồi thay có gì nhầm lẫn không để xem nào. Thứ hai nhỉ, không có nhầm lẫn chỗ này. À đây a cộng b, để lỗi nhầm. Đây thay vào thay với a đây chứ. Đây nhầm đây a trước, thay vào cái biểu thức này trước, đúng không? Đây là 2 x bình, như vậy x bằng 0,5, vậy là 0,5 bình, trừ đi nhân với y là âm 2 thay vào đây, đâu có y thay bằng âm 2 vào, tiếp tục cộng với 3x yz, 3 nhân x là 0,5, y là âm 2 và z là 1 thay vào đây, trừ 2 nhân x, vậy 2 nhân 0,5 cộng với 5, và kết quả cuối cùng tính bằng 0 để tính nha. Chỗ này nếu như các em thầy trải qua thầy sẽ làm lại này. 0,5 nhân 0,5 là 0,5 nhân 0,5 bên đây nha. 0,5 nhân 0,5 bao nhiêu? Mình tính bằng 5 là 2, 5 0 0 là 0, 5 đâu nhỉ? 5 5 là 2, 5 0 là 0, 2 là 2, 0 0 0, như vậy nó 0,25 này, 0,25 như vậy 5 bình phương nhá. 5 bình phương, 0,5 bình phương bằng 0,5 nhân 0,5 này bằng 0,25. 0,25 là nhân với 2. Nhân với 2 nào? 25 là 10. 0 là 1. 2 là 4 là 1 là 5. 5. Rồi nhớ, nên là 0 là 1. 25 là 10 bằng 0. 25 là 2, 5 là 10 0 là 1. Đúng không? 2 là 4 là 1 là 5. Như vậy là 0,5. Như vậy chỗ này được 0,5 này. 0,5 nha. 0,5. 0,5 để nhân với âm 2 nữa. Lại nhân với âm 2. 25 là 10. Chỗ này sẽ được là nhân với 2 thì hệ số âm 2. 25 là 10. 25 là 10. Không, 1, 0. Như vậy chỗ này sẽ được là âm 1. Chỗ này âm 1. Này bao nhiêu cộng. Tôi em tự tính ra nhá. Kết quả thì là 0. Tương tự, thầy sẽ không mất thời gian chỗ này nữa nhá. Cái này lớp 6 học rồi nên thầy sẽ không giảng. Tương tự thay vào đối với a cộng b đây, a đây, a cộng b đấy nhá. Các em thay vào 6x bằng 0,5 này, y bằng âm 2 và z bằng 1 này. 6xyz thay bằng 6 nhân 0,5 nhân âm 2 nhân 1 rồi. Trừ x, thay thế là trừ x là trừ 0,5 cộng 1, và kết quả được là 5,5. Đó. Tiếp tục chuyển sang bài tập thêm. Các em quan sát bài tập thêm phần không giảng ở đây. Chúng ta có cái bài tập nâng cao tìm hệ số ABC để cho các hai đa thức bằng nhau. Phần nâng cao này đối với em bình thường có thể bỏ qua, để em học sinh giỏi thì quan sát cách làm. Ở đây chúng ta thấy là có hai đa thức fx và gx. Fx thì có ax bình, như vậy hệ số a. Các số này tôi gọi là tham số này, tham số, biến số rồi tham số, những cái số cần tìm.
đó là những hệ số chưa biết gọi là tham số đấy. Đây, cần tìm 10 m gọi x với bình. Rồi, đây bây giờ tương tự g x là 15 x bình cộng 3 trừ b. Đó, x tất cả x 8x trừ 9x bình cộng c. Đây là ba tham số cần tìm. Làm sao để tìm được tham số này? Thì ta dựa vào bài toán phải đọc thật kỹ. Dựa vào đâu? Dựa vào bằng nhau. Hai đa thức bằng nhau. Vậy thì bằng nhau thì ta cho bằng nhau. Rồi tôi a cộng b, a bằng b. Như vậy a bằng b, hay là như vậy tương tự fx bằng gx. Vậy ta cho các đa thức bằng nhau. Rồi chúng ta sẽ thực hiện như sau. Các em quan sát. Đầu tiên chúng ta sẽ bỏ ngoặc các nhân thừa số 10 vào trong ngoặc của cái đa thức này. Nhân vào đây là 10 nhân x bằng 10x. 10 nhân x bình bằng 10x bình. Đó, 10x bình. 10x bình. Ở đây viết hơi tắt 10x này lại nhóm với cái này. Đây 10x, ở đây chữ 10x thì 10x ở đâu? 10x ở đâu đây? 10x nó viết ra đây rồi nhá. 10x bình đây là viết chuyển ra đây rồi. 76 trừ bỏ ngoặc ra này, 36x bình này, trừ 36 này, trừ 2x này, trừ 2x này, cộng 9. Đến đây thì ta sẽ nhóm để có cái kết quả này. Thứ nhất là nhân vào này, chỗ nhân này hiểu chưa này? Nhân 10 hệ số với biến thì nhân viết vào thôi, nhân không nhân được vào hệ số nhân với số thì ra kết quả, còn hệ số nhân với biến chỉ viết dưới dạng tích thôi. 10 nhân x là 10x bình. 10 nhân x là 10x này, 10 nhân x này là 10x. 10 nhân x bình là 10x bình. Đây là 36 đặt trong ngoặc đưa ra cái phần bỏ dấu ngoặc đằng trước có dấu trừ này là âm 36 này, trừ cỡ 2 đúng rồi. Còn cái hoán đổi vị trí này này đây 10 đã viết vào đây để ta nhóm. Thế nhóm về ta sẽ nhóm các hạng tử đồng dạng, những hạng tử là đồng dạng đây x bình này, hai hạng tử này sẽ nhóm lại với nhau, được chưa? Nhóm với nhau. Đây xin lỗi nhầm, chưa đúng rồi, có đồng dạng nhiều hơn, các em phải chú ý quan sát ở đây. Ba hạng tử đồng dạng đây cùng là có biến x bình này. Tương tự ba hạng tử này cũng đồng dạng có biến cùng là biến x bằng 1. Rồi. Ta nhóm vào kết quả được là ở đây có hệ số a không cộng được 36. 36 với 10, 10 với lại trừ 36 là còn 26 rồi. 26. 26 ở đây là 26. Còn a là trừ 26 thì ở đây. Còn a trừ 26 không trừ được, ta để dưới dạng biểu thức đây. Còn bên này 10x trừ 76x trừ 2x thì còn lại kết quả là 68 trừ 68x cộng 210. Tương tự, làm tương tự đối biến biểu thức g. Nếu học sinh giỏi thì tự làm nha, cái phần làm tương tự thôi. Chúng ta sẽ để đây. Các hạng tử đồng dạng này. Chúng ta có các hạng tử đồng dạng nhé. Chỗ này là không có biến ở trong ngoặc. Đây là có tham số với số nên ta không cần nhân vào. Để chỉ cần có biến thôi. Ở đây nó có biến ở trong ngoặc ta mới nhân thừa số vào. Còn đây coi như là một số nhé các em ạ. Chỗ này phần coi như một số hệ số của biến x thôi. Đấy. Giờ chúng ta sẽ nhóm các hạng tử cùng đồng dạng là 15x bình và trừ 9x bình. Đấy, rồi đây hạng tử của biến x này 3 trừ bx đồng dạng với 8x. Sẽ nhóm hai anh này lại với nhau này. Rồi c này là một tham số người ta coi như là một số đã biết thì gọi là đồng dạng với lại cái số 2018 đều là số không chu biến thì gọi là đồng nhóm với nhau. Như vậy 16 và âm 9 15 xin lỗi 15x bình và âm 9 thì là 15 trừ 9 tất cả bình, đúng không? Nhóm lại thì bằng là 6x bình, nhóm trừ hệ số. Nhóm hệ số này đây nhóm
3 trừ b cộng 8. 3 trừ b cộng 8 là tất cả x, đúng không? Thì là 11 trừ b, 3 cộng 8 là 11 x. Rồi, cái này thì cộng chưa biết nên ta viết là đây. Thì đây mới là cái phần biến đổi. Chúng ta làm quen với cách biến đổi hàm nhóm những hạng từ đồng dạng cộng trừ các hệ số. Ta làm quen với nâng cao thì cái phần biến này. Tại sao có 11 trừ b ở đây? Nhóm các hai hạng từ đồng dạng này. Thì 3 cộng 8 là 11, viết lại b. C cộng 218 thì không cộng, chúng ta để là bây giờ đây chúng ta hãy để ý, đây là g sau khi đã thu gọn và đây là f sau khi đã thu gọn. Bây giờ ta sẽ đồng nhất hệ số, ta gọi là đồng nhất hệ số. Hệ số đứng vì gx bằng fx bằng gx, đúng không nhỉ? Thế hệ số của bậc 2 của hạng từ trong gx phải bằng hệ số của hạng từ cũng bậc 2 trong fx. Đây là hai bậc 2. Hai hạng từ đồng nhất hệ số về hệ số nó phải cùng là x bình nha, bình phương, tức là cùng hai hạng từ đồng dạng của gx và fx ấy, thì cái hệ số nó phải bằng nhau. Vì hai đa thức này nó bằng nhau mà, như vậy ở đây có a trừ 26 phải bằng 6. Tương tự hạng từ đồng dạng thứ hai đó là bậc 1 hạng từ bậc 1x trừ 68x và 11 trừ b. Hai hạng từ này vì bằng nhau nên 11 ta suy ra đây, đây và đây, đây và đây bằng nhau chưa? Đây, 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 hai hạng từ này và hạng từ này với hạng từ này đồng nhất vì là đều đồng dạng và có hai hạng từ còn 2009 và cái phần hệ số tự do này hai này phải bằng nhau. 29 bằng C cộng 16. Thế bây giờ chuyển tới đổi dấu thôi, bây giờ chuyển sang đây, đúng không? A trừ 26 bằng A trừ 26 bằng 6 thì 6 chuyển vế đổi dấu, chuyển các hạng từ tự do sang bên phải, trừ 26 chuyển từ trái sang phải thành dương 26 và kết quả được là 32. Tương tự B này, B này thì chuyển 11 bằng cộng 68 bằng B, đúng không? Chuyển về để cho nó mất dấu, chuyển B sang phải và âm 68 sang bên trái đi. Về kết quả là 2B bao nhiêu? Về viết B là B thì bằng 79 này. Được. Tương tự C này lên 19 trừ 18 chuyển 18 sang đây, đúng không? Trừ 2018 bằng C 2019 đó. Mất thời gian quá nhỉ. Lưu ý B thỏa mãn P trừ P9 trừ P6 bằng 216. Đây là P này, đây là P này là bằng A bình cộng B cộng C đến đa thức biến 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 x bình với điều kiện của nó. Chú ý tổng số tự nhiên thức A phải khác không, số tự nhiên sao là phải khác không. Thỏa mãn là P cho cái đa thức này thỏa mãn cái điều kiện là P của 9 bằng P trừ đi P của 6, tức là x bằng 9 đấy. Đây, 9 ta hiểu P, tức là ta hiểu đây là x bằng 9 và x bằng 6 nhé. Lấy khi thay giá trị của biến với x bằng 9 vào trong cái đa thức này, rồi thay x bằng 6 vào trong đa thức này, rồi lấy giá trị của P với x bằng 9 trừ đi giá trị của P với x bằng 6 thì được là 2019. Thế bây giờ yêu cầu chứng minh P1 P của x bằng P của 10 tức là x bằng 10, P của 7 tức là x bằng 7 là số lẻ, tức là trừ đi hai cái giá trị là số lẻ, đúng không? Rồi chúng ta sẽ quan sát cách làm. Phần này thầy sẽ không hướng dẫn nâng cao nha, cái phần này nó cũng tức là thôi thầy chỉ nói qua.
ta viết chữ suy ra cho thầy nhé. Suy ra khăn của bằng suy ra nhé, cái chữ tương đương và dấu suy ra này viết thành chữ suy sới suy ra ra như thế. P của 9 trừ P của 6 ta thay với là P của 9 này với x bằng 9 này, x bằng 9 thì với x bằng 9 thì x bình phương bằng 9 bình phương đó bằng 81. Vậy ở đây là 81 đúng chưa? X bằng 9 81 9b là chỗ này 81 trừ đi c là bao nhiêu? 1. Vậy ở đây là 81 không phải 8b nhé, 81 81 81a trừ x bằng 9 ở đây, 81b trừ 9. Còn với x bằng x bằng 6 thay vào nha, p của 6 này, p của 6 bằng a 6 bình, 6 bình chính là 36 cộng với 6 cộng c 36 6 cộng c. Bỏ dấu ngoặc ra, chúng ta rút gọn như cái phần vừa nãy làm, trừ hai đa thức đấy thì kết quả được là suy ra 45a cộng 3b bằng 216. Nên được kết quả P9 trừ đi P6 sẽ bằng 45a. Tương đương suy ra này, suy ra. Rồi. Đấy, thế nha. Bỏ rồi đi. Bỏ rồi tiếp tục suy ra vào. Đây là 1, thằng kia là 1. Tương tự ta cũng thay tương tự với C, P bằng 10 và P10 với P7 vào, kết quả cũng được 51A cộng 3B bằng T. T bây giờ đây là số lẻ, kêu đây là 2 trừ vế theo 2. Ta có đây, ta lấy 2 trừ đi 1 chúng ta được là 2 trừ đi 1 nhá, 2 trừ 1 đấy, tức là như này là 51 A cộng 3B bằng T trừ đi 45 A cộng 3B bằng 29. Điểm T thì có T. Với kết quả được là 6 T trừ 20 và chúng ta biết là A là số 6 là số chẵn nên là nhân với số nào cũng là chẵn, đúng không? Ta biện luận thôi. Còn 2019 là số lẻ nên T sẽ là số lẻ. Ta có điều phải chứng minh. Phần này thầy sẽ cao đều đi qua được, thầy chúng bạn rất giỏi rồi. Thì thầy thích kỹ hơn. Nếu chuyển sang cái bài số 4 phép nhân đa thức, thầy mong thế nhỉ? Là tích nhân đa thức. Ta nhớ lại một số kiến thức nhân đơn thức đã được học ở lớp trước. Nhân lớp 7 thực hiện phép tính nhân đơn thức với đa thức, nhân đa thức với đa thức, biến đổi, thu gọn, biểu thức đại số, sử dụng phép nhân đa thức. Bây giờ giả sử hai cạnh của một hình chữ nhật được biểu thị bằng hai cái đa thức m và đa thức n như thế này. Thế bây giờ diện tích của đa thức chính là gọi là giá trị mn chính là chiều dài và chiều rộng, đúng không? Hai cạnh mà, hai cạnh của chữ nhật tức là chiều dài chiều rộng được biểu thị bởi cái đa thức, không biết là chưa biết là cụ thể là bao nhiêu, biết nó là một cái đa thức dạng m bằng x cộng a cộng 2. Đấy, còn một cạnh nữa nó có là nó chính là cái giá trị của đa thức này, nhưng mà vì là x y chưa biết người ta không biết cụ thể, ta chỉ biết là nó là biểu thị x cộng y.
biết là cạnh y cộng y. Nếu biết x y bao nhiêu ta có thể biết được cái giá trị của cạnh này là bao nhiêu. Nhưng bây giờ với bài toán này để hình dung thì bây giờ cạnh chiều dài nhân chiều rộng tích thôi, đúng không? Chúng ta sẽ cộng nhân m với n chính là tích chiều dài nhân chiều rộng, diện tích của hai cạnh là diện tích của hình chữ nhân và tích của hai cạnh, tức là lấy m cộng nhân n, đây đóng mở ngoặc cái là thức vào ra thức này. Trong tình huống này ta phải nhân hai đa thức m n. Nguyên nhân được thực hiện như thế nào? Kết quả phải là một đa thức không? Bài này sẽ cho các em trả lời câu trả lời nha. Đầu tiên là các em sẽ nhân đơn thức với đa thức. Chúng ta có đơn thức 8 x bình y z và nhân đơn thức với đơn thức trước âm 1/4 y. Chúng ta nói nhầm, nhân hai đơn thức này. Đây, cách nhân hai đơn thức. Chúng ta còn nhớ lại cái thức chúng ta nhân hai đơn thức là nhân các hệ số với nhau cùng biến nhân với nhau. Chúng ta tiếp tục ví dụ luyện tập ta tiếp ra phần rồi số là nhân đơn thức với đơn thức, rồi nhân đơn thức với đa thức. Có ví dụ khái niệm luyện tập vận dụng, rồi chuyển sang phần 2 đa thức với đa thức. Có hai hoạt động có khái niệm và chú ý. Rồi ví dụ 3, ví dụ 4 và luyện tập 3 thực hành và các bài tập hôm sau. Đấy là nội dung của cái bài 4. Ta đi nhanh với cái bài 4 này khởi động. Đây, với nhân này thì ta sẽ quay lại với cái bài toán sau. Chúng ta đi vào hai phần. Nhân đơn thức với đa thức, kèm ghi đầu bài nhá. Ghi tiêu đề nhân hai đơn thức ở đây. Nhân đơn thức 8x bình y z và âm 1/4 y. Rất đơn giản, chúng ta nhân này. Chúng ta sẽ nhân và nhân các hệ số với nhau. Đây, hệ số 8 nhân âm 1/4, đúng không? Nào, những cái bạn học yếu không biết nhân thì thầy sẽ thôi thầy phải mất thêm thời gian để nhân vậy. Cái phần này sẽ ra là phải học đến lớp 8 thì nhân số nguyên với một phân số âm. Chúng ta nhân số nguyên phân số nhân với tử và chỉ cho mẫu thôi. Tử là số âm 8/4, chia cả tử mẫu cho 4 thì là âm 2/1 và âm 2 chia 1 âm 2. Âm 2 rồi. Nhóm các hàm nhân các biến cùng biến x với nhau, cùng biến y với nhau. Mình Z không có nữa mới lại. Nó có x bình, x mũ 1 vậy là x mũ 3. Y nhân y, đúng không? Y mũ 1, y nhân 1 là y mũ 2. Đẹp. Kết quả là âm 2 x mũ 3 y bình z. Vậy, được chưa? Vậy nhân kết quả được ta có cái khái niệm nhân quy tắc, đây gọi là quy tắc nhân hai đơn thức. Ta nhân hệ số với nhau và nhân hai phần biến với nhau, nhân các phần biến với nhau, được chưa? Biến thì là cộng cái số 1 với nhau. Ví dụ 1, chúng ta thực hiện phép nhân âm 1/3 y mũ 3 nhân với 9 bình iz. Tương tự, này làm nhanh này, vẫn quá nhiều thời gian này. Đấy, nhân hệ số với nhau này, được chưa? Chúng ta sẽ nhân các hệ số với nhau. Đây là nhân số nguyên với phân số này dẫn rồi. Rồi nhân các cái phần biến cùng biến với nhau. Đây, thêm dấu vuông nữa cho nó chuẩn logic trình bày. Đây, x với lại x 3 mũ 2 xin lỗi y mũ 3 và y nhân với nhau. Với z không có, không phải được có z hoặc là gì,
1/3 là kết quả được là âm 3x mũ 3 y mũ 4z, được chưa? Mình đi nhanh rồi. Tương tự đối với phần luyện tập, các em có thể dừng tạm dừng video và thử làm, sau đó lại bấm video xem so sánh kết quả. Và các em chú ý, chúng ta tự làm để rèn luyện não bộ chứ không cần phải xem để biết đúng hay sai, mà chúng ta phải tự làm để não bộ tạo phản xạ làm được thì các em mới làm. Cái quan trọng là não bộ nó phải được thực hành, suy nghĩ và tự làm thì nó mới phát triển cái não bộ, và giờ bài tương tự nó mới làm được. Còn các em chỉ nhìn không làm, học không đi đôi với hành. Các em nhìn nấu cơm, các em không lao vào nấu thì các em không bao giờ biết nấu. Thế là các em phải bắt buộc phải, ở đây bắt buộc là phải dừng, tạm dừng video, rồi làm, sau đó mới so sánh kết quả. Bắt buộc, bắt buộc. Nếu các em muốn học được, hiểu bài và điểm cao đó, đây, nếu muốn điểm thấp ở lại lớp thì thôi không cần học, đúng không? Như bạn Phong này. Chúng ta có IA này, nhân hệ số này, rồi nhân phần biến, và kết quả 6 bình. B này, âm x nhân 4z3 ta lấy âm âm x y ấy, xin lỗi, nhân x y thì là có hệ số là âm 1 nhá, đúng không? Không biết hệ số âm 1. Ta nhóm hệ số với nhau, x y z không có xung các biến nhân lại rồi, y z tiếp theo 6 y mũ 3 và âm 0,5 x bình. Chúng ta sẽ nhóm lại thêm vuông cho nó đẹp. 6 nhân âm 0,5 hệ số x với x bình bởi nhóm với nhau. Kết quả được là 6 nhân âm 0,5 là 3, x mũ 3 này là mũ 1, mũ 3 y mũ 3. Rồi, nhân đơn, chuyển sang phần tiếp theo các em ghi nha. Nhớ ghi tiêu đề này nha, nhân đơn thức với đa thức nha, vậy đơn thức với đơn thức rồi. Nhớ là quy tắc nhân đơn thức với đa thức trong trường hợp chúng ta một biến bằng cách thực hiện nhé. Bây giờ đây là đơn thức đây. Đa thức là tổng nhiều đơn thức thôi, tổng nhiều đơn thức. Bây giờ nhân thế nào nhỉ? Ta quan sát nha. Cho ta nhân. Đây, muốn nhân một đơn thức ở ngoài, thừa số bên ngoài, chúng ta nhớ lại cách nhân hệ số, tính chất phân phối của phép nhân và phép cộng của ta A này, nhân B cộng C đã được học này, tính chất phân phối thì ta nhân thừa số bên ngoài ngoặc với từng số hạng trong ngoặc này, A, C. Tương tự như vậy thì áp dụng đối với đơn thức nhân với đa thức, ta cũng nhân tương tự, ta lấy đơn thức nhân với từng số hạng tử trong ngoặc, nhân vào đây thôi, nhân này, chúng ta có thể trong ngoặc không ngoặc được đây, thì đến đây ta lại thành từng cái phép nhân này, giữa các phép nhân ta gọi là thừa số, có các nhân lại thành nhân đơn thức với đa thức, mỗi cái hạng tử này tích này là đơn thức với đa thức, thì ta học một phần trước ta nhân thôi, nhân lấy 3 nhân với 5 nhân 3 và x nhân với x bình nhân x bình. Còn đây là 5 nhân với, thì đây hệ số không biết là 1 đúng không? Đấy, còn x nhân với x bình nhân x âm 5 nhân 4, còn x không nhân được với lại, chúng ta sẽ được là 3 5 là 15 x mũ 4. Nhân đơn thức nha, đến đây là nhân đơn thức với đơn thức chúng ta học đấy rồi, trừ 5x mũ 3 trừ 2bx chờ. Ở đây là các biến nhân với nhau, biến x bình nhân x bình thì là x mũ 4 mà, còn cộng với cộng như là x bình này nhân x bình này, xin lỗi, bình x 2 cộng 2 bằng 4. Tương tự đây này, 1 3
3. Còn hệ số của nó đây là 1 nhá. Không biết hệ số là 1. Rồi, nhân đơn thức với đa thức ta làm thế nào nhỉ? Ta nhân đơn thức với từng hạng tử của đa thức thế thôi. Nhân rồi đến đây là nhân đơn thức với đơn thức thôi. Tiếp theo, hoạt động 2, bằng cách tương tự ta nhân phép nhân 5x bình y nhân với 3x đơn đa thức 3x y bình 3x bình y trừ y trừ 4y nhân vào ta cũng lại tương tự ta lấy đơn thức 5x bình y nhân với từng hạng tử trong ngoặc đây. Ok, nhân vào đây, nhân vào đây. Đây ta nhân vào ta được đó, nhân vào các nhân và tiếp tục nhân các hệ số này 5 với 3 nhân x bình với x bình và y với y. Rồi 5 nhân với hệ số xy này không biết hệ số, tôi hiểu hệ số là 1 với 5 âm 5 nhân 1 x bình nhân x và y nhân y. Đây là 5 âm 5 nhân 4 x không nhân y nhân y và kết quả được là 15x 4 y mũ 2 trừ 5x 3 y mũ 2 trừ 20x y bằng như đây. Rồi như vậy để nhân đơn thức với đa thức chúng ta kết luận cái nguyên tắc muốn nhân đơn thức với một đa thức ta nhân đơn thức của từng hạng tử của đa thức rồi cộng các tích lại với nhau, được chưa? Rồi các em có thể tiếp tục đi sang phần này nhanh. Ví dụ 2 này, tương tự các em quan sát nhanh. Ví dụ 2 có trong sách rồi nên không cần phải ghi. Ta nhân âm 4x y là đơn nhân với 2 bình âm 4x y nhân với x y. Đây hệ số là 1 đây. Đây hệ số là âm 1 đây. Nhân 4 âm 4x y với lại y bình âm y bình và kết quả được là bây giờ là âm 4 nhân 2 là âm 8 x nhân x nhân x mũ 2 là x mũ 3 âm 4 nhân với 1 rồi kết quả như sau này. Còn đây là âm 4 nhân với âm 1 nha. Âm 4 nhân 1 là dương, âm 4 nhân âm 1 sẽ là dương. Thì ở đây kết quả được là nào? Kết quả được bao nhiêu? 8x bình y. Xin lỗi chỗ này lộn xộn quá, thầy sửa lại. Quá lộn xộn này, thầy sẽ sửa lại chỗ này một chút. Cái chỗ này thầy sẽ sửa lại một chút đây. Y cho nó ra đây. Lộn xộn này. Y nhân y. Đây. Nhân y. Tương tự bên này. XY nhân XY chúng ta sẽ nhân Y. Y nhân Y này nhân rồi âm 1 4 nhân âm 1 x nhân x y nhân y đây là x y chữ được âm 4 đây là âm 4 này 4 nhân âm 1 âm 1 x nhân x rồi nhân y nhân y đồng bằng rồi âm 4 nhân 2 là âm 8 x mũ 3 y ở đây nhá. Âm 4 nhân 1 là âm 4 x bình bình em 1 đúng không? 1 đây. Cái gì đây? Cái gì đây?
nhân 2 đa thức 1 đâu nhập đâu đây đây. Kết quả như vậy nha. Từ điện sang phần tiếp theo luyện tập tạm dừng và thực hiện nha. Tạm dừng và thực hiện rồi đưa ra kết quả, so sánh kết quả nha. Bên này xem kết quả của nó không nha. Tôi sẽ không giảng cái phần này nữa, bởi vì phần này các em phải tự làm kết quả qua các ví dụ rồi. Tiếp tục nhân đa thức, là ghi đầu lại nhân đa thức với đa thức này. Nhân đa thức như thế nào đây? Chúng ta hoạt động 3. Hãy nhớ lại quy tắc nhân hai đa thức phổ biến bằng cách thực hiện phép nhân hai đa thức phổ biến. Chúng ta có chú ý như sau. Bây giờ chúng ta có đây a cộng b đa thức nhân c cộng d. Chúng ta có thể làm như sau. Chúng ta sẽ làm theo hai các em chú ý cho thầy. A cộng b nhân ac cộng d. Chúng ta viết theo thầy a nhân c cộng d rồi cộng b c cộng d. Tức là từ nhân đa thức với đa thức ta viết thành nhân đơn thức với đa thức, nhân đơn thức với đa thức, tách cái đa thức ban đầu này, đa thức nào cũng được, tôi có thể ngược lại c nhân ab cũng được, d nhân ab cũng được, rồi lại thực hiện bình thường. Đấy là một cách, nên làm theo cách này. Như vậy ở đây thầy sẽ viết được. Còn cách nữa thì các em thử tìm hiểu nha. Thầy sẽ làm sau. Chúng ta có lấy cái đa thức đầu đây quy ước, đa thức 2 đa thức 10, chọn một đa thức, ta sẽ tách đây một hạng tử của đa thức thứ nhất nhân với cả cái đa thức thứ hai, rồi lấy hạng tử tiếp lần lượt từng hạng tử của đa thức thứ nhất nhân với đa thức thứ hai. Chú ý dấu, ta lấy a này rồi nhân với c cộng d, rồi đến đây cộng hay trừ đây, cộng hay trừ tùy thuộc vào cái dấu của b. B là dấu cộng nên ta cũng cộng b, rồi nhân với c cộng d. Đến đây thì nhân đơn thức với đa thức rồi, các em đã học rồi đúng không? Nhân lần lượt đơn thức với đa thức, đơn thức với đa thức, đơn thức với đa thức. Chú ý dấu của chúng nha. Chú ý dấu của b là gì, dấu của a là gì, thì dấu tích tiếp theo nó sẽ là dấu đó, cộng trừ là thức. Thì tương tự như vậy chúng ta cũng làm tương tự, thầy sẽ hướng dẫn cách này. Chúng ta sẽ bằng này nha, bằng chúng ta lấy cái đa thức dấu ngoặc, đa thức trong ngoặc thứ nhất này có hai hạng tử là 2x và 3, thì chúng ta sẽ lần lượt lấy 2 nhân với lần lượt từng hạng tử lên nhân với cả cái đa thức này đi để biến đổi. Tương tự lấy b 3 nhân với cả tử này, ta có 2x nhân với x bình trừ 5x cộng 4. Tiếp tục này, ở đây sẽ là cộng hay là trừ đây, vì 3 là cộng 3 nên ta có 3 lần lượt nhân với x bình trừ 5 cộng 4 nhân 3. Thì đến đây là thế rồi. Bây giờ như bài quay lại cái phần trước đã được học là nhân đơn thức với đa thức trong ngoặc, nhân lần lượt đúng không? Nhân lần lượt ở đây đơn thức với thức hạng tử đa thức. Chúng ta bằng này 2x nhân x bình rồi cộng, ở đây cộng hay trừ 2 là số cộng nên ta cứ viết cộng 2 vào đây nhân với âm 5x rồi số âm nhân số âm đóng bằng ngoặc số âm vào. Tiếp tục vì 2 này không có dấu trừ thì ta viết dấu cộng 2x nhân 4 rồi cộng với dấu cộng tiếp với 3 là dấu cộng 3 nhân x bình cộng tiếp 3 nhân âm 5 rồi cộng tiếp dấu ngoặc 3 nhân 4 rồi ta thực hiện này 2 nhân với 1 và nó là 2 x nhân x bình là x mũ 3. Bây giờ là 2 nhân âm 5 thì âm với dương với âm thành âm
vậy là âm 10 x nhân x là x mũ 2, đúng không? X mũ 1 nhân x mũ 1 là mũ 2. Bây giờ 2 nhân 4 nhân các hệ số với nhau, 24 là 8 là dương, đúng không? 2 dương 2 dương 4 là dương 8x. 3x bình 3 nhân âm 5 là âm 15 cộng 12, âm 15 cộng 12. Đấy, đến đây là chúng thực hiện được. Sẽ tiếp tục xét các hạng tử đồng dạng là 3 2 x mũ 3 là một hạng tử đồng dạng rồi, chỉ có âm 10x và 3x bình 8 x và âm 12. Đó, tôi sẽ nhóm này bằng không có hạng tử đồng dạng viết lại bằng cao nhất đây cộng với chúng ta sẽ cộng các hạng tử đồng dạng này, nếu trừ trước thì ta cũng có thể cộng với bình với cộng với 3x đặt trong ngoặc nhá. Nếu trừ trước thì đổi dấu các hạng tử trong ngoặc đi, đưa trong ngoặc cộng với này 8x trừ 15 trừ cộng 12, rồi kết quả sẽ là 2 bình mũ 3 10 trừ 3, bây giờ trừ hai hạng tử đồng dạng, trừ hai đồng dạng trừ cái hệ số này 7, đây trong này lần thành là 7 bình, trước có dấu trừ về thành âm 7. Bây giờ cộng với bao nhiêu? 8 với âm 15, 8 âm 15 thì là âm 7, đúng không? Vậy là âm 7x cộng 12. Vậy kết quả cuối cùng đây. Rồi xem lại kết quả nhé. Rồi. Rồi. Nhân hay là vậy, nhân hai đa thức ta làm thế nào? Nào nhớ chúng ta đã nhân đơn thức rồi, nhân đơn thức với đa thức rồi, nhân đa thức với đa thức. Chúng ta làm theo quy tắc ở đây, chúng ta lần lượt lấy từng hạng tử của một đa thức. Đấy. Nhân với đa thức kia. Đó. Lấy từng hạng tử chú ý dấu. Khi các hạng tử đó có dấu gì thì ta chú ý mang theo dấu của chúng đi. Đấy. 3 cộng 3 cộng nhân từng hạng tử của đa thức với đa thức kia, lại nhân bên này được. Rồi là từ đa thức thì ta đã biến đổi thành nhân đơn thức với đa thức rồi, mà đơn thức đa thức ta đã học phần trước, ta nhân vào rồi kết quả, được chưa? Hoạt động 4 bằng cách tương tự hãy thực hiện nha. Phần này các em cũng tạm dừng và thực hiện. Tạm dừng chưa? Phải thực hiện trong vòng 2 phút thôi nhỉ, 2 phút rồi. Rồi 2 phút đã trôi qua, các em đã có kết quả, so sánh kết quả nhá. Cách làm tương tự. Sau khi nhân được thì chúng ta chú ý đến cái bước là tìm các hạng tử đồng dạng để nhóm, và nhóm vào trong dấu của chúng này. Âm 10y và 3 10 bình y, xin lỗi, 3x bình y là hai hạng tử đồng dạng. 8x y bình và âm 15 x y bình là đồng dạng. Ta phải nhóm với nhau, nhóm các hạng tử đồng dạng cộng trừ các hệ số thôi, đúng không? 2 mũ 3 không có hạng tử đồng dạng, 12 y mũ 3 không có hạng tử đồng dạng, viết lại thôi. Vậy thì âm 10 x bình y đấy, âm 10 bình y và 3 x bình y thì còn lại âm 7 bình y. 8x y bình và âm 15 x y bình thì còn lại âm 7x y bình. Kết quả cuối cùng sẽ là được. Rồi, kết quả nhá. Kết luận muốn nhân một đa thức với một đa thức, ta nhân mỗi hạng tử của đa thức này với từng hạng tử của đa thức kia, rồi cộng vào. Chú ý, phép nhân đa thức cũng có tính chất tương tự như các số, là nhân giao hoán này, hoán đổi vị trí này. Ví dụ nha, 2x trừ 3 sẽ nhân với x bình cộng 5 y mũ 2 chẳng hạn. Ta viết thành 2 cộng 5 y mũ
2, 2 cộng với 2x trừ 3. Đây là hoán đổi vị trí này, hay là tính chất phân phối, tính chất kết hợp. Do có 3 đa thức, ta có kết hợp lại, ta có thể tách ra nhóm 2 đa thức trước với nhau rồi với nhân với đa thức thứ 3. Và cũng có tính chất phân phối của phép nhân và cộng. Chúng ta cũng lấy nhân một đa thức với tổng 2 đa thức kia cho phân phối. Nếu A, B, C là những đa thức tùy, ta có thể thực hiện nhóm tùy giao hoán đổi vị trí A, B, C và nhóm tùy nha. Ví dụ 3, chúng ta có bài tập đầu bài, phần mở đầu nha, ta thực hiện phép nhân như sau này. Mình bị mỏng quá không nói được. X cộng 3 y cộng 2 bằng x cộng y. Đó, chúng ta cách làm tương tự với kết quả kem tự làm ra nháp và đưa ra kết quả. Kết quả là đúng nha. Ví dụ 4, rút gọn biểu thức bài toán cho hỏi biến đổi nha, biến đổi. Ở đây có phép trừ trong ngoặc. Ta thấy là chúng ta có thể thực hiện theo nhiều cách đưa bài toán này. Để rút gọn, chúng ta có thể nhân 2 đa thức này lại với nhau trước. Làm từng phần một, chia nhỏ ra từng phần. Làm ra nháp tách riêng từng phần này là nhân phần này trước. Đấy. Rồi sau đó lấy kết quả này, kết quả này trừ đến kết quả này. Đấy. Ta có thể gọi đây là đa thức A, đa thức B, ta sẽ thực hiện chia nhỏ. Cái cách bí quyết giải bài toán là chia nhỏ từng phần ra, từng phần nhỏ của nó ra. Đấy. Đây ta gọi cái phần này là đa thức A. Cái bên này là đa thức B. Ta sẽ có A trừ B đấy. Thì để thực hiện cái phần rút gọn này, chúng ta sẽ làm sao bỏ dấu ngoặc thì bây giờ khi bỏ dấu ngoặc thì đây là nhân 2 đa thức quen thuộc rồi, ta nhân vào để bỏ dấu ngoặc thôi. Nhân 2 đa thức với nhau để bỏ dấu ngoặc, đúng không? Bên này cũng như vậy. Đó, ta sẽ rút gọn này, ta thực hiện A trước, nhân vào những cách làm trên, đúng không? Ta được kết quả sau. Cách làm thì ta làm tương tự như các ví dụ trước nha. Rút gọn đi các hàng từ đồng dạng này, gọn này còn âm x. Âm x y là con số 1, âm 1 cộng 2 là 1 x y này, 1 x y là nguyên. Đa thức B chúng ta cũng làm tương tự, rút gọn đi các hàng từ đồng dạng, ta được là âm y. Bây giờ ta lấy A trừ B. Đối với chữ B ta phải đặt đưa vào trong ngoặc như thế này. Học 2 ta trừ tiếp tục. Sau đó bỏ ngoặc, đổi dấu các hạng từ trừ đi. Đó. Đổi dấu này, dương thành âm, âm thành dương, âm thành dương, âm thành dương. Rồi, đây là bỏ dấu ngoặc rồi, đây là quy tắc. Bước thứ nhất là bỏ được dấu ngoặc và rút gọn. B này cũng bỏ dấu ngoặc đi bằng cách nhân vào để bỏ dấu ngoặc. Thì một cách làm là bỏ dấu ngoặc. Sau này các làm bài tập thì các em chú ý này, muốn thực hiện rút gọn thì phải bỏ dấu ngoặc đi. Bỏ dấu ngoặc bằng cách nào? Bằng cách nhân vào. Rồi sau đó phép trừ, chú ý dấu, đổi dấu. Sau đó cũng thực hiện nhóm các hàng từ đồng dạng với nhau ở đây. Hai hàng từ này đồng dạng có hệ số đối nhau tổng bằng 0, thế chắc rồi đây. Hai hàng từ này đồng dạng có hệ số là đối nhau âm 1 và 1 đối nhau tổng bằng 0. Vậy còn lại kết quả chỉ còn mỗi hai hàng từ này đồng dạng với nhau thôi. Đây là 1 cộng 1 và đây cộng 1, vậy là 2y. Kết quả là 2y. Tiếp tục ví dụ tính giá trị của biểu thức. Đây biểu thức khá là dài. Khá là dài, có một ngoặc đây, ngoặc đây. Để bỏ dấu ngoặc ta bắt buộc phải nhân. Đây chính là nhân, cái phần này là nhân đơn thức với đa thức, nhân đơn thức với đa thức, ta mới nhân vào thôi, nhân đơn thức với đa thức vào để bỏ dấu ngoặc.
rồi thay giá trị của x vào, nhưng ở đây hơi nâng cao nhà ta cho ví dụ trị tuyệt đối. Trị tuyệt đối là giá trị không âm x, trị tuyệt đối với vòng 1/2 y bằng 0. Thì ta sẽ giải thích sau phần đấy. Trước tiên chúng ta phải rút gọn trước khi tính giá trị biểu thức, em lưu ý. Chúng ta phải thực hiện rút gọn trước. Rút gọn bằng cách nào? Bây giờ có dấu ngoặc thì bỏ dấu ngoặc đi, nhân vào để bỏ dấu này. Rồi nhân vào bỏ dấu. Phần thực hiện nhân này các em sẽ tự thực hiện ra nhé, cho thầy nhá. Ví dụ nhân vào, đúng không? Tương tự nhân vào, chú ý dấu này. 3 nhân 5. Đấy, cái gì đây? 35. 3 là 5 là âm. Cái chỗ này là nhầm chỗ này nữa. 35 là phần 15, sau này là âm 3 đấy. Chỗ này có gì sai, thầy sẽ nhân vào. 35 là đây, ví dụ là 15 3 này, nhân vào đây đúng không? 3 5 15 3. 3 hay là trừ 6 xy này. Trừ 6 xy này. Sau đây là âm 15 x mũ 3 này, 35 là 15 x này. Âm 35 x bình y này. Trừ đi âm 5/2, chú ý chỗ này nhân 5/2. Nhân 2 là bằng âm 5 nhân 2 trên 2 bằng âm 5. 10 âm 5. Đây là âm 5 y, âm với âm thành dương cộng với lại bao nhiêu? 5/2, 5/2 nhân 14 này. Nhân này vào đây. 14 là âm 5/14 trên 2. Gọn đi còn 7, âm 35 phần âm 35. Âm 35, vậy đây là dương, âm với âm thành dương. 35 bình. Như vậy là ở đây có cái nhập đây. Âm 10 là dương 15. Dương 15 x mũ 3 với lại âm 15 mũ 2. Đó. Cái bài này làm sai. Nhầm một chút. Vậy nên cái bài này thầy phải làm lại thôi. Làm lại bài này thôi. Ok. Đây là 15. 15 x 3. Âm 5 nhân 3 là âm 15 x bình. Rồi tiếp theo chúng ta nhóm này. Nhóm 3 tự động ra. Làm thêm bước nữa đợi bằng. Chuẩn bị trước thì thời gian là nhóm này thân nhóm. Các hạng tự động dạng hoán đổi vị trí nhóm vào. Ok, nhóm vào đây. Tiếp tục hoán đổi vị trí này. Âm 15 x bình. Mình có không có. Không có gì. 15 x bình có hạng tự là đồng dạng không? Không có này. Bình. Đây là 35. Đây không có hạng 6 âm 6 đi không có hạng tự đồng dạng. 5 đi không có hạng tự đồng dạng nhỉ? 35 bình. Ok, như vậy đây sẽ nhập 2 âm 35. 35 x bình không hạng tự đồng. Đây là không cái này. Chỗ này là không nha, chỗ này là không. Còn âm 35 x bình trừ 6 x bình là 35 x bình trừ 5 x bình. Đây chúng ta thay vào biểu thức, đúng không? Ở đây giải thích đối với trị tuyệt đối, ở đây có một chút lưu ý vì
cho giá trị của x nhưng lại cho dưới dạng dấu giá trị tuyệt đối. Thì khi mà tìm x nó sẽ phải có mang hai giá trị như vậy, x bằng 1/2 và âm 1/2. Tại sao thầy sẽ giải thích thêm phần này để các em hiểu giá trị tuyệt đối. Thầy học công thức giá trị tuyệt đối, nhớ cho thầy trị tuyệt đối của x, trị tuyệt đối của x sẽ bằng chính nó nếu như trong dấu giá trị tuyệt đối dấu hai gạch là một số lớn hơn hoặc không. Nhưng nếu bằng trừ x, nếu dấu trong dấu giá trị tuyệt đối nhỏ và cái số nhỏ không. Ví dụ cho các em hiểu nha, ví dụ 5, trị đối của 5 bằng 5. Tại vì là 5 lớn hơn không, lớn hơn bằng không, lớn hơn không rồi, nên khi bỏ dấu giá trị ra, đây bỏ ra bằng chính nó, nhưng âm 5 trong số tuyệt đối, đây dấu tuyệt đối rơi vào trường hợp 2, trong dấu giá trị tuyệt đối là một số nhỏ hơn không, đây thì khi bỏ dấu giá trị tuyệt đối, giá trị tuyệt đối là trừ đi nào, trừ đi chính cái số trong mặt, trừ đi và bằng trừ với trừ thành cộng, thì cuối cùng thì dấu giá trị đối luôn không âm. Như vậy ta thấy là nó có hai giá trị, 5 trị đối của 5 cũng bằng 5 mà âm 5 cũng bằng 5. Đấy, trị đối có thể hai số đối nhau thì kết quả cũng riêng như vậy. Trị tuyệt đối bằng x thì bằng 1/2. Như vậy thì x này sẽ có hai cái giá trị này, đây là đối nhau. Vậy thì x sẽ vừa bằng 1/2 cũng bằng 1/2. Âm 1/2 trị tuyệt đối ra cũng bằng 1/2, đúng không? Như vậy chúng ta có x sẽ là bằng 1/2 hoặc x bằng âm 1/2. Như vậy nó sẽ phải lấy cả hai giá trị. Khi cho giá trị dưới dạng giá trị tuyệt đối thì chúng ta sẽ phải buộc lấy hai giá trị là hai số đối nhau. Nếu cho bất cứ số nào trong dấu giá trị tuyệt đối, chúng ta sẽ lấy hai giá trị đối nhau. Ngoài cái giá trị này, ta lấy thêm một giá trị là âm nữa. Chị em chú ý nhá, hiểu nôm na như vậy. Nên ta sẽ thực hiện thay số vào hai trường hợp. Trường hợp 1 với giá trị của x là bằng 1/2, thay vào và tính giá trị ta được âm. Cái này giá trị này sẽ không đúng rồi, vì cái này kết quả các em tự thay lại cho thầy nhá. Vậy chúng ta sẽ cùng nhau thay đi nhé. Chúng ta chút đánh chữ. Kết quả tính được chúng ta sẽ thay vào trong biểu thức đây. Chúng ta sẽ thay vào đây nha, chúng ta sẽ thay vào đây. Ok, thay vào đây. Đây sẽ có âm 35 này. Thay x mũ 2 ở đây với x bằng 1/2, x mũ 2 thay bằng 1/2 vào đây, trừ 6xy, như vậy 6 nhân 1/2 nhân 1/2 viết lại cho nó dễ. Âm 6 nhân x là nhân 1/2 nhân với y bằng 0 ở đây. Rồi tiếp theo 35 âm 35 x bình x bình 1/2 bình nhân y bằng 0. 5 nhân y tức là 5 nhân y bằng 0, 5 nhân 0. Ở đây kết quả sẽ là bao nhiêu nào?
35 nhân 1/2 sẽ bằng âm 35 nhân với 1. Chú ý đây thầy sẽ viết này nhé. 1/4. Đây, tập cái này cho nó nhanh nhỉ. Cái này cho nó nhanh. Chúng ta có này 1/4. Đây viết bằng khoảng 35. Chú ý 1/2 tất cả bình phương chúng ta áp dụng quy tắc đã học. Lũy thừa của một thương bằng thương các lũy thừa. A phần B tất cả mũ n bằng A mũ n trên B mũ n. 1/2 tất cả bình phương bằng 1 bình phương trên 2 bình phương bằng 1/4. Vậy đây là 1/4. Trừ đi 6 nhân 1/2 nhân 0 nhân 0 bằng 0 hết rồi. 1/5 trừ đi 35 nhân 1/2. Cái tích này có xuất hiện cho 0 thì ta đảm bảo 0 hết. 5 0 bằng 0 không hết. Như vậy đây chỉ còn âm 35/4 thôi, nhân một số nguyên phân số nhân điện tử thôi. Và kết quả cuối cùng là âm 35/4. Tương tự với cách cái bài số 2. Thì các em tự tính cho thầy nhá. Không có thời gian luyện tập cũng tương tự, các em sẽ phải tạm dừng và thực hiện nhá. Đây thầy vẫn học rồi chúng ta sẽ so sánh kết quả. Tiếp tục phần thử thách nhỏ. Có nên mất thời gian quá nên thầy sẽ không bài quá dài. Xét biểu thức đại số với hai biến k và m. Đây là một bài toán nâng cao dành cho bạn học sinh giỏi. Rút gọn biểu thức thì không có gì khó khăn cả, như chúng ta đã làm từ giờ trước. Như là biểu thức A đây, B đây là lần lượt nhân hai đa thức thôi, nhân từng đa nháp một, rồi chúng ta sẽ tính ví dụ đây chúng ta có này nhân này 2k bằng nha 2k nhân với 3m trừ 2 trừ đi 3m trừ 2 nhân đây là 2k trừ 3 nhân với 3m trừ 2, chúng ta nhân vào 2k nhân 3m cộng 2k nhân âm 2 trừ 3 nhân 3m trừ 3 nhân âm 2 không? Vậy bằng 6km trừ 4k trừ 9m cộng với 3 là 6. Đây là biểu thức này được như vậy. Biểu thức thứ hai này nhân thế nào? Đây sẽ nhân vào nha. Bọn dấu trừ nhân đây. Đây nhân đây. Bằng thêm 3k nhân 2m trừ 3 trừ 2m trừ 3 bằng 3 6 km trừ 9k trừ 4m cộng 6. Rồi phía trước có dấu trừ nha, ta chưa tính dấu trừ ta cũng không còn bây giờ. Dấu trừ bây giờ gọn chúng ta lấy 6km trừ 4k trừ 9m cộng 6 trừ đi 6km cộng 9m. Tại sao đây cộng vì đằng trước có dấu trừ, ta đổi dấu đi, trừ 4m trừ 6 nó càng tự động dạng 6km với lại 6km âm 6m hết này, 4k với 9k còn 5k, 9m còn trừ 5m, 6 âm 6 hết rồi còn là 5m. Như vậy còn 5k trừ m, cuối cùng kết quả là 5k trừ m.
chứng minh rằng tại mọi giá trị nguyên của K mà giá trị của biểu thức P luôn là một số nguyên chia cho 5. Đây biểu thức này có 5 nên biểu thức này luôn chia cho 5 được mọi giá trị nguyên. Rồi, giá trị của P luôn có giá trị nguyên tại mọi giá trị nguyên nếu như K nguyên và M nguyên, không phải số thập phân đấy, là số nguyên âm nguyên dương đấy nha. Còn số không phải là các cái số như là âm 0,5 hay là số vô tỷ căn 2 căn 5, đây là không phải cái số này, nó là số nguyên này âm 5 25 hay là 2 7 vân vân, số nguyên. Số thập phân của số thập phân nhá. Số nguyên nếu như là số nguyên thì nhân 5 nhân với một số nguyên thì vẫn là một số nguyên thôi. Đấy. Tại sao chia cho 5? Cái biểu thức theo tính này luôn chia cho 5 vì sao, giải thích thêm này. Chúng ta có 10 này, 10 chia cho 5 đúng không? 10 rất phân tích được là 10 nhân 2 đúng không? Có thừa số 5 nên luôn chia cho 5. 10 chia cho 5, 5 chia cho 5. 5 chia cho 5 là đương nhiên. 5 nhân với 2 cũng chia cho 5. 10 mà. 5 nhân với K cũng chia cho 5. 5 nhân với số K với 5. Hay 5 nhân với K trừ M cũng chia cho 5. Nhân với số nào? Nhân thêm một lượng nữa thì có số 5 thừa số 5. Đã có thừa số 5 thì chia cho 5. Luyện tập. Chúng ta xem đến đây bài học này kết thúc nhé. Mai thầy thêm học quá.